Từ điển Anh Việt, phần A, phần 10. Từ 1. Ample. Ample. Danh từ. Nghĩa 1. Ampoule, ống thuốc tim. Từ 2. Amputate. Amputate. Ngoài động từ. Nghĩa 1. Cắt bỏ bằng phẫu thuật. Từ 3. Amputation. Amputation. Danh từ. Nghĩa 1. Thủ thuật cắt cụt. Từ 4. Amputee. Amputee. Danh từ. Nghĩa 1. Người cụt. Từ 5. Amok. Amok. Phó từ. Nghĩa 1. Như một người điên, cuồng lên. Từ 6. Amulet. Amulet. Danh từ. Nghĩa 1. Bùa hộ mạng. Từ 7. Amuse. Amuse. Ngoài động từ. Nghĩa 1. Làm cho ai cười, làm cho ai thích thú. Nghĩa 2. Làm cho thời gian qua đi một cách vui vẻ, dễ chịu, tiêu khiển, giải trí. Từ 8. Amusement. Amusement. Danh từ. Nghĩa 1. Trò vui, trò giải trí, trò tiêu khiển. Nghĩa 2. Sự thích thú. Từ 9. Amusement arcade. Amusement arcade. Danh từ. Nghĩa 1. Buồng hoặc phòng lớn có đặt những máy trò chơi, cho tiền vào thì máy hoạt động. Từ 10. Amusement park. Amusement park. Danh từ. Nghĩa 1. Khu vực ngoài trời có đu, phòng ngựa gỗ, phòng tập bắn, để vui chơi. Từ 11. Amusing. Amusing. Tính từ. Nghĩa 1. Vui, làm cho buồn cười. Từ 12. Nghĩa 1. Từ 13. Amylase. Amylase. Danh từ. Nghĩa 1. Men phân giải tinh bột amylase. Từ 14. An. An.
Nghĩa một. Từ 15. Anachronism. Anachronism. Danh từ. Nghĩa một. Sai lầm khi đặt cái gì vào một thời kỳ lịch sử không đúng, sự sai niên đại. Nghĩa hai. Vật không đúng niên đại theo cách đó. Nghĩa ba. Việc lỗi thời, người lỗi thời, vật lỗi thời. Từ 16. Anachronistic. Anachronistic. Tính từ. Nghĩa một. Sai năm tháng, sai niên đại. Nghĩa hai. Lỗi thời. Từ 17. Nghĩa một. Từ 18. Anaconda. Anaconda. Danh từ. Nghĩa một. Con trăng ở Nam Mỹ, con ba. Nghĩa hai. Rắn cuộn mồi. Từ 19. Anemia. Anemia. Danh từ. Nghĩa một. Bệnh thiếu máu. Từ 20. Anemic. Anemic. Tính từ. Nghĩa một. Thiếu máu, xanh xao vì thiếu máu. Từ 21. Anaerobic. Anaerobic. Nghĩa một. Từ 22. Anesthesia. Anesthesia. Danh từ. Nghĩa một. Trạng thái mất cảm giác, sự mê, sự tê. Nghĩa hai. Sự gây mê, sự gây tê. Từ 23. Anesthetic. Anesthetic. Tính từ. Nghĩa một. Gây tê, gây mê. Danh từ. Nghĩa một. Thuốc tê, thuốc gây mê. Từ 24. Anesthetist. Anesthetist. Danh từ. Nghĩa một. Người gây mê. Từ 25. Anesthetize. Anesthetize. Ngoài động từ. Nghĩa một. Làm mất cảm giác. Nghĩa hai. Gây tê, gây mê. Từ 26. Anagram. Anagram. Danh từ. Nghĩa một. Phép đảo chữ cái. Từ 27. Anal. Anal. Tính từ. Nghĩa một. Hậu môn.
Từ 28. Analgesic. Analgesic. Tính từ. Nghĩa một. Làm mất cảm giác đau, làm giảm đau. Danh từ. Nghĩa một. Thuốc làm giảm đau, thuốc trấn thống. Từ 29. Nghĩa một. Từ 30. Analogous. Analogous. Tính từ. Nghĩa một. Tương tự. Từ 31. Analog. Analog. Danh từ. Nghĩa một. Vật giống với một vật khác, vật tương tự. Từ 32. Analogy. Analogy. Danh từ. Nghĩa một. Sự tương tự, sự giống nhau. Nghĩa 2. Quá trình suy luận dựa trên sự giống nhau, phép loại suy. Nghĩa 3. Sự cùng chức. Từ 33. Analyze. Analyze. Ngoài động từ. Nghĩa 1. Chia cái gì thành những bộ phận của nó để nghiên cứu bản chất hoặc cấu trúc của nó, phân tích. Từ 34. Analysis. Analysis. Danh từ. Nghĩa một. Sự phân tích, phép phân tích. Nghĩa hai. Bản phân tích. Từ 35. Analyst. Analyst. Danh từ. Nghĩa 1. Người phân tích. Nghĩa 2. Nhà giải thích. Từ 36. Analytical. Analytical. Nghĩa 1. Từ 37. Analytically. Analytically. Phó từ. Nghĩa 1. Theo phép giải thích, theo phép phân tích. Từ 38. Anarchic. Anarchic. Nghĩa 1. Từ 39. Anarchism. Anarchism. Danh từ. Nghĩa 1. Chủ nghĩa vô chính phủ. Từ 40. Anarchist. Anarchist. Danh từ.
Nghĩa một. Người theo chủ nghĩa vô chính phủ, người chủ trương vô chính phủ. Từ 41. Nghĩa một. Từ 42. Anarchy. Anarchy. Danh từ. Nghĩa một. Tình trạng vô chính phủ. Nghĩa hai. Tình trạng hỗn loạn. Từ 43. Anathema. Anathema. Danh từ. Nghĩa một. Lời nguyền rủa. Nghĩa hai. Người bị ghét cay, ghét đắng, người bị nguyền rủa. Nghĩa ba. Sự bị rút phép thông công, sự bị đuổi ra khỏi giáo phái. Nghĩa bốn. Người bị rút phép thông công, người bị đuổi ra khỏi giáo phái. Từ 44. Anatomical. Anatomical. Tính từ. Nghĩa một. Khoa giải phẫu. Nghĩa hai. Kết cấu, tổ chức. Từ 45. Anatomically. Anatomically. Phó từ. Nghĩa một. Về phương diện giải phẫu. Từ 46. Anatomy. Anatomy. Danh từ. Nghĩa một. Thuộc mổ xẻ. Nghĩa hai. Khoa giải phẫu. Nghĩa ba. Bộ xương, xác ướp. Nghĩa bốn. Người gầy dơ xương. Từ 47. Ancestor. Ancestor. Danh từ. Nghĩa một. Ông bà, tổ tiên. Nghĩa hai. Hình thức sơ khai, hình thức nguyên thủy. Từ 48. Ancestral. Ancestral. Tính từ. Nghĩa một. Ông bà, tổ tiên. Nghĩa hai. Do ông bà truyền lại, do tổ tiên truyền lại. Từ 49. Ancestry. Ancestry. Danh từ. Nghĩa một. Tổ tiên, tổ tông, tông môn. Nghĩa hai. Dòng họ. Từ 50. Anchor. Anchor. Danh từ. Nghĩa một. Cái neo, mỏ neo. Nghĩa hai. Neo sắt, máu neo. Nghĩa ba. Nguồn tin cậy, nơi nương tựa. Ngoài động từ. Nghĩa một. Neo lại. Nghĩa hai. Néo chặt, giữ chặt. Nghĩa ba. Níu chặt, bám chặt. Nội động từ. Nghĩa một. Bỏ neo, thả neo. Từ 51. Anchorage. Anchorage.
Danh từ. Nghĩa một. Sự thả neo, sự bỏ neo. Nghĩa hai. Chỗ đậu tàu, chỗ thả neo. Nghĩa ba. Thế đậu tàu, thế thả neo. Nghĩa bốn. Vật có thể cột vào, vật có thể dựa vào, nguồn tin cậy, nơi nương tựa. Từ 52. Anchorite. Anchorite. Danh từ. Nghĩa một. Người ẩn, ẩn sĩ. Từ 53. Anchovy. Anchovy. Danh từ. Nghĩa một. Cá trồng. Từ 54. Ancien régime. Ancien régime. Danh từ. Nghĩa một. Thời kỳ trước cách mạng Pháp. Nghĩa hai. Chế độ cũ, chế độ xưa. Từ 55. Ancient. Ancient. Tính từ. Nghĩa một. Xưa, cổ. Nghĩa hai. Già, cao tuổi. Danh từ. Nghĩa một. The ancients, người La Mã và Hy Lạp cổ đại. Nghĩa hai. Lá cờ, cờ hiệu, người cầm cờ hiệu. Nghĩa ba. Tác giả cổ điển. Từ 56. Ancillary. Ancillary. Tính từ. Nghĩa một. Phụ thuộc, lệ thuộc. Từ 57. And. And. Nghĩa một. Và, cùng, với. Nghĩa hai. Nếu dường như, tuồng như là. Nghĩa ba. Nghĩa bốn. Từ 58. Andante. Andante. Phó từ. Nghĩa một. Thông thả. Danh từ. Nghĩa một. Nhịp thông thả. Từ 59. Androgynous. Androgynous. Tính từ. Nghĩa một. Có những đặc tính của cả nam lẫn nữ, lượng tính, ái nam ái nữ. Nghĩa hai. Có cả nhị lẫn nhụy trong cùng một bông hoa, lượng tính. Từ 60. Nghĩa một. Từ 61. Android. Android. Danh từ. Nghĩa một.
Người máy hệt như người. Từ 62. Anecdotal. Anecdotal. Tính từ. Nghĩa một. Chuyện vặt, giai thoại, có tính chất chuyện vặt, có tính chất giai thoại. Từ 63. Anecdote. Anecdote. Danh từ. Nghĩa một. Chuyện vặt, giai thoại. Từ 64. Anemia. Anemia. Nghĩa một. Từ 65. Anemometer. Anemometer. Danh từ. Nghĩa một. Thiết bị đo gió. Từ 66. Anemone. Anemone. Danh từ. Nghĩa một. Cỏ chân ngỗng. Từ 67. Anesthesia. Anesthesia. Nghĩa một. Từ 68. Anesthetic. Anesthetic. Nghĩa một. Từ 69. Anesthetist. Anesthetist. Nghĩa một. Từ 70. Anew. Anew. Phó từ. Nghĩa một. Lại, một lần nữa, lại nữa, bằng cách khác. Từ 71. Anfractuous. Anfractuous. Tính từ. Nghĩa một. Quanh co, khúc khuỷu. Nghĩa hai. Rắc rối, phức tạp. Từ 72. Angel. Angel. Danh từ. Nghĩa một. Thiên thần, thiên sứ. Nghĩa hai. Người phúc hậu, người hiền lành, người đáng yêu, người ngây thơ trong trắng. Nghĩa ba. Người xuất vốn cho kẻ khác. Nghĩa bốn. Tiền cổ bằng vàng ăn gờ nâu bờ. Từ 73. Angelic. Angelic. Nghĩa một. Từ 74. Angelica. Angelica. Danh từ. Nghĩa một. Cây bạch chỉ. Từ 75. Angelically. Angelically. Phó từ. Nghĩa một. Tốt đẹp, phúc hậu như thiên thần. Từ 76. Anger. Anger.
Danh từ. Nghĩa một. Sự tức giận, sự giận dữ. Ngoài động từ. Nghĩa một. Chọc tức, làm tức, giận. Từ 77. Angle. Angle. Danh từ. Nghĩa một. Nghĩa hai. Góc. Nghĩa ba. Quan điểm, góc độ. Ngoài động từ. Nghĩa một. Di chuyển hoặc đặt cái gì theo một tư thế nghiêng. Nghĩa 2. Trình bày từ một quan điểm riêng biệt nhằm vào. Danh từ. Nghĩa 1. Lưỡi câu. Nội động từ. Nghĩa 1. Câu cá. Nghĩa 2. Cố giành được cái gì bằng cách nói bóng gió. Từ 78. Angle bracket. Angle bracket. Danh từ. Nghĩa một. Ngoặc góc. Từ 79. Angle. Angle. Tính từ. Nghĩa một. Có góc cạnh. Từ 80. Angler. Angler. Danh từ. Nghĩa một. Người câu cá. Nghĩa hai. Cá phải chân. Từ 81. Anglicize. Anglicize. Ngoài động từ. Nghĩa một. Anh hóa. Từ 82. Angling. Angling. Danh từ. Nghĩa một. Sự đi câu cá. Từ 83. Angora. Angora. Danh từ. Nghĩa một. Mèo Angora cát. Nghĩa hai. Chê Angora co ác. Nghĩa ba. Thỏ Angora rabbit. Nghĩa bốn. Lông len thỏ Angora, lông len chê Angora. Nghĩa năm. Hàng Angora. Từ 84. Angrily. Angrily. Phó từ. Nghĩa một. Giận dữ, cáu.
Từ 85. Angry. Angry. Tính từ. Nghĩa một. Giận, tức giận, cáu. Nghĩa hai. Nhức nhối, viêm tấy. Từ 86. Angst. Angst. Danh từ. Nghĩa một. Cảm giác lo lắng, tội lỗi hoặc hối hận, nhất là về tình trạng thế giới. Từ 87. Anguish. Anguish. Danh từ. Nghĩa một. Nỗi đau đớn, nỗi thống khổ, nỗi khổ não. Từ 88. Anguished. Anguished. Tính từ. Nghĩa một. Đau khổ. Từ 89. Angular. Angular. Tính từ. Nghĩa một. Góc. Nghĩa hai. Có góc cạnh. Nghĩa ba. Đặt ở góc. Nghĩa bốn. Cày nhom, cày dơ xương, xương xương. Nghĩa năm. Không mềm mỏng, cọc lóc, cứng đờ. Từ 90. Angularity. Angularity. Danh từ. Nghĩa một. Sự có góc, sự thành góc. Nghĩa hai. Sự gầy còm, sự dơ xương, vẽ xương xương. Nghĩa ba. Tính không mềm mỏng, tính cọc lóc, tính cứng đờ. Từ 91. Animal. Animal. Danh từ. Nghĩa một. Sinh vật có cảm xúc và tự di chuyển được, động vật. Nghĩa hai. Sinh vật có bốn chân, thú vật. Nghĩa ba. Người hung tợn dữ dằn. Tính từ. Nghĩa một. Động vật, thú vật. Nghĩa hai. Xác thịt. Từ 92. Animate. Animate. Tính từ. Nghĩa một. Có sinh khí, có sức sống. Nghĩa hai. Nhộn nhịp, náo nhiệt. Ngoài động từ. Nghĩa một. Làm cho sống, làm cho có sinh khí. Nghĩa hai. Làm nhộn nhịp, làm náo nhiệt, làm sinh động, làm sôi nổi. Nghĩa ba. Cổ vũ, làm phấn khởi. Từ 93. Animated. Animated.
Tính từ. Nghĩa một. Đầy sức sống, đầy sinh khí. Nghĩa hai. Nhộn nhịp, náo nhiệt, sôi nổi. Từ 94. Nghĩa 1. Từ 95. Animation. Animation. Danh từ. Nghĩa 1. Lòng hăng hái, nhiệt tình, sự cao hứng, sự hào hứng. Nghĩa 2. Tính hoạt bát, sinh khí. Nghĩa 3. Sự nhộn nhịp, sự náo nhiệt, sự sôi nổi. Nghĩa 4. Tính sinh động, tính linh hoạt. Nghĩa 5. Sự cổ vũ. Nghĩa 6. Sự sản xuất, phim hoạt họa. Từ 96. Animator. Animator. Danh từ. Nghĩa 1. Người cổ vũ. Nghĩa 2. Người làm phim hoạt họa. Từ 97. Animism. Animism. Danh từ. Nghĩa 1. Thuyết vật linh. Nghĩa 2. Thuyết duy linh. Từ 98. Animist. Animist. Danh từ. Nghĩa 1. Người theo thuyết vật linh. Nghĩa 2. Người theo thuyết duy linh. Từ 99. Animosity. Animosity. Danh từ. Nghĩa 1. Sự thù oán, hận thù, tình trạng thù địch. Từ 100. Anion. Anion. Danh từ. Nghĩa 1. Anion.